Chào các em, hôm nay mình sẽ học bài số 3 đơn chất nitrogen của chương 2 nitrogen và sulfur. Chúng ta đi vào phần số 1 là trạng thái tự nhiên. Thì mình biết trong tự nhiên đó là nitrogen tồn tại ở trong không khí là khoảng 78% dưới dạng là đơn chất. Ngoài ra thì dưới dạng hợp chất nó còn có trong các khoáng vật và những cái hợp chất hữu cơ khác. Thì chúng ta ghi nhận lại cái trạng thái tự nhiên của nitrogen. Tiếp theo mình tìm hiểu tính chất vật lý thì mình thấy người ta làm một cái thí nghiệm chứng minh nitrogen là không duy trì sự cháy. Vậy thì anh này là ngoài cái tính chất là không duy trì sự cháy, nó còn có những cái tính chất như là khí không màu, không mùi, không vị, hơi nhẹ hơn không khí, nhiệt độ hóa lỏng là âm 196 độ C và hóa rắn là âm 210 độ, tan rất là ít trong nước và không duy trì sự cháy và sự hô hấp. Tiếp theo là mình tìm hiểu tính chất hóa học của nitrogen. Thì chúng ta nhìn thấy cái liên kết của nó là giữa hai nguyên tử N có liên kết 3 rất là bền vững. Chính vì vậy mà cái đơn chất N2 nó rất là bền, nó rất là bền ở điều kiện thường. Ở nhiệt độ rất cao thì phản ứng mới xảy ra. Vậy thì khi chúng ta xét cái tính chất hóa học, thứ nhất là tác dụng với hydrogen thì chúng ta thấy ở nhiệt độ là đến là 380 độ đến 450 độ thì áp suất cao nữa thì có xúc tác thì nó mới tác dụng được. Và phản ứng là thuận nghịch hai chiều tạo ra là NH3. Chúng ta viết cái phương trình này. Ngoài tác dụng với hydrogen thì nó còn tác dụng với oxygen ở nhiệt độ là rất là cao, khoảng 3.000 độ. Thì nó tạo thành khí NO, phản ứng cũng thuận nghịch là hai chiều. Thì chúng ta lưu ý chỗ này là tính chất hóa học nó có hai tính chất thôi và xảy ra ở nhiệt độ rất là cao. Nguyên nhân là vì là anh này ở nhiệt độ thường đó là có liên kết 3 rất là bền, cho nên nó trơ về mặt hóa học, và ở với điều kiện thích hợp thì nó mới là thể hiện cái tính oxy hóa hoặc là tính khử. Thì mình sẽ xác định được cái sự thay đổi của cái số oxy hóa của N2 ở trước là 0, ở sau là -3, tức là nó giảm, đúng không? Thể hiện tính gì đây? Khử tăng, O giảm, nhẹ giảm là thể hiện tính tính oxy hóa. Còn trong cái phản ứng với O2 thì nó từ 0 nó qua cộng 2 thì nó tăng, thể hiện tính là tính khử. Vậy thì chúng ta kết luận là khí N2 thì nó sẽ có tính chất là vừa oxy hóa vừa khử, đúng không? Nitrogen thì nó có một cái vai trò trong tự nhiên rất là quan trọng, cho nên là chúng ta cùng tìm hiểu về cái quá trình tạo và cung cấp nitrate cho đất từ nước mưa. Thì đây là một cái nguồn cung cấp đạm tự nhiên cho đất. Thì chúng ta tìm hiểu cái sơ đồ hình 3.4 nha. Thì là trong tự nhiên nó luôn diễn ra cái quá trình chuyển hóa nitrogen từ dạng này sang dạng khác, giống như là một cái chu trình tuần hoàn khép kín, và nó sẽ cung cấp cái lượng đạm tự nhiên cho đất. Cho nên là nguyên tố nitrogen nó rất cần thiết cho sự sống trên trái đất, và cái quá trình này là luôn luôn chuyển hóa theo một cái chu trình tuần hoàn khép kín để đảm bảo. Ngoài ra thì trong công nghiệp thì nitrogen cũng có rất là nhiều ứng dụng. Người ta ứng dụng như là dạng khí và dạng lỏng trong sản xuất hoặc hoạt động nghiên cứu. Ví dụ như là sản xuất rượu bia, khí nitrogen được bơm vào các bể chứa để loại bỏ khí oxygen. Hoặc là trong công nghiệp đóng gói, trong nghề đóng gói thực phẩm thì người ta được bơm vào túi để loại bỏ khí oxygen và làm phồng cái bao bì. Rồi trong chữa cháy, nitrogen dùng để dập tắt cái đám cháy do hóa chất hoặc là do chập điện. Trong lĩnh vực y tế thì nitrogen được dùng để bảo quản máu, tế bào, dịch cơ thể, trứng, tinh trùng, vân vân. Chúng ta có nghe nói đến đông lạnh cái cơ thể người đó, người ta cũng dùng nitrogen ở dạng lỏng đó. Rồi trong cái dầu mỏ, hỗn hợp khí N2O2 được bơm vào bể chứa dầu mỏ để tạo áp suất, đẩy cái dầu còn dư bị kẹt lại lên nhờ cái đặc tính là nén cao. Vậy là ứng dụng của nitrogen chúng ta tóm tắt lại là một trong những cái nguyên tố dinh dưỡng chính của thực vật. Còn trong công nghiệp thì được sản xuất để tổng hợp NH3, sản xuất phân đạm, nitric acid, rồi như là trong luyện kim, thực phẩm điện tử, vân vân. Rồi nitrogen lỏng thì được dùng là môi trường đông lạnh để bảo quản máu và các mẫu sinh học khác. Thì chúng ta tóm tắt lại cái ứng dụng như thế.